tiếp. Cái này là nước ben hả? Cái này tiếng măng cái này. Lọt bánh nó bóng, chị mơ nó nắng ở bóng. Lọt bánh nó bóng, chị mơ nó nắng ở bóng. Nó sang không? Đạo tôi vô. Người ta cây ớn. Trên là toàn bông, tay xanh đi tầm mùi chặt đó, phải chuột một ngàn.
Bay quan rồi. Này nó chua nó thân lắm không? Đấy cái chua mai nó lấy còn chua mai thấy mà anh nó thân lắm không? Với chiên này ơn. Với chiên này nó ơn ấy. Một đấy cho nó ăn. Mua nhung bay non thành cái sạch. Ăn chậm lên từ lâu cả.
ba miếng vỏ nào ăn phải thay môi on sen cái nào ba miếng vào đó thế ăn con ơi bánh độc lò đây sao nó ơn mà con nhân nó con đây nhân mà đây sao nó ơn lô bánh độc đây sao nó vâng mà nhanh gọn rồi nó bánh cho con à? Thôi con, con nữa. Nó bánh cho con. Con sao? Trang con mà. Cái này mình nhau cái này đi mua coi.